Cúi đầu lạy trước Vũ Đài, con xin sám hối từ rầy ăn năn. Xưa nay lỡ phạm điều răn, do thân khẩu ý bị màng vô minh, gây ra nghiệp dữ cho mình, sát sanh hại Phật chẳng tình xót thương. Giết ăn hoặc bán không lường, vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân. Oan oan tương báo cõi trần, trầm luân biển tối chịu phần khổ lao. Xét ra nhân vật khác nào, hại nhân nhân hại mắc vào trả vai, lại thêm trộm sản cướp tài. Con người cực nhọc hàng ngày làm ra, lòng tham tính bậy lo ba, mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân, hoặc nuôi quyến thuộc xa gần, làm cho người phải lắm lần than vang. Tà dâm tội nặng muôn ngàn, liệu toan chức sắc làm đàn chẳng ngay. Vợ con người phải lầm tay, mất trinh thất tiết phải tai tiếng đời. Xấu cha hổ mẹ nhiều lời, xa lìa chồng vợ rã rời lứa đôi. Vọng ngôn giả dối ngoài môi, chuyện không nói có rồi nói không. Dụng lời đâm thọc hai lòng, phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em. Mắng nhiếc chửi rủa pha dèm, xóm làng cô bác chị em không chừa. Nói lời vô ích dây dưa, ví giờ quý báo hết trưa đến chiều. Uống rượu sanh hại rất nhiều, ham ăn mê ngủ nói điều chẳng kiêng. Say xưa ngã gió đi xiên, nằm bờ té bụi như điên khác nào. Loạn tâm cuồng trí mòn hao, nhiều người vì rượu biết bao hư nhà. Sang tham những của người ta, mong sang đoạt được lòng tà mới ưng. Nết sân nóng giận không chừng, toan làm hại chúng bâng khuâng trong lòng. Si mê tinh trà chẳng phòng, nghe đâu theo đó không thông chánh tà. Chẳng tin Phật pháp cao xa, thầm thâm vi diệu bao la trên đời. Nếu con cố ý phạm lời, hoặc là vô ý lỗi thời điều trăng, hoặc suối kẻ khác bạo tàn, hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo, phạm nhầm ngũ giới thập điều, vì nhân thân khẩu ý nhiều lần sai. Lỗi từ kiếp trước lâu dài, đến kiếp hiện tại miệt mài thấm phen, hoặc vì tà kiến đã quen, khinh khi tam bảo lòng bèn chẳng tin. Cho rằng người chết hết sinh, phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay. Hoặc phạm thường kiến tội dày, sống sao đến thác sanh lai như thường. Tội nhiều kể cũng không lường, vì con ngu dốt không tường phân minh. Dễ vui tam bảo hại mình, bởi nhân không thấu vô minh nghiệp tà. Cho nên chân chánh mới là, tối tâm chẳng rõ sang hoa thuở đầu. Hóa nên khờ dại đã lâu, để cho hoàn cảnh mặc dầu kéo xoay. Khác nào bèo bị gió quay, linh đinh giữa biển giật giờ bờ sông. Xét con tội nặng chập chồng, kiếp xưa cho đến hiện trong kiếp này. Con xin sám hối từ đây,
nguyện cầu Tam Bảo đức dày độ cho. Tội xưa chẳng hạn nhỏ to, con nguyện giúp cả chẳng cho thêm vào. Tâm lành dốc chí nâng cao, cải tà quy chánh chú vào Phật ngôn. Cho con khỏi trốn mê hồn, đến nơi cõi Phật Thế Tôn gần kề. Thoát vòng khổ não tối nay, hưởng miền cực lạc mọi bề thảnh thơi. Ngày nay dứt bỏ việc trần, căn lành gieo giống chẳng rời công phu. Mặc ai danh lời bông xu, con nguyện giữ hạnh người tu thoát trần. Trước là độ lấy bản thân, sau giúp quyến thuộc được phần tiêu diêu. Sám hối tội lỗi đủ điều, duyên lành điều cũng ít nhiều cất say. Con xin hồi hướng quả này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho tường. Cùng là thân thích tha phương, hoặc đã quá vãng hoặc thường hiện nay. Chúng sanh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng nài đâu đâu. Nghe lời thành thật thỉnh cầu, xin mau hội tụ lãnh thâu quả này. Bằng ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chúng mất ngay đến cùng. Thấy điều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thoát vòng nạn tai. Nguyện nhiều tăng chúng đức tài, gọt thành thánh quả hoàn khai đạo lành. Nguyện cho Phật Pháp thạnh hành, năm ngàn năm chẳng phước lành thế gian. Cúi đầu lại trước Bồ Đài, con xin sám hối từ rầy ăn năn. Xưa nay lỡ phạm điều răn, do thân khẩu ý bị màng vô minh. Gây ra nghiệp dữ cho mình, sát sanh hại Phật chẳng tình xót thương. Giết ăn hoặc bán không lường, vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân. Oan oan tương báo cõi trần, trầm luân biển tối chịu phần khổ lao. Xét ra nhân vật khác nào, hại nhân nhân hại mắc vào trả vai. Lại thêm trộm sản cướp tài, con người cực nhọc hàng ngày làm ra. Lòng tham tính bậy lo ba, mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân, hoặc nuôi quyến thuộc xa gần, làm cho người phải lắm lần than van. Tà dâm tội nặng muôn ngàn, liệu toan chức sách làm đàn chẳng ngay. Vợ con người phải lầm tay, mất trinh thất tiết phải tai tiếng đời. Xấu cha hổ mẹ nhiều lời, xa lìa chồng vợ rã rời lứa đôi. Vọng ngôn giả dối ngoài môi, chuyện không nói có rồi nói không. Dụng lời đâm thọc hai lòng, phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em. Mắng nhiếc chửi rủa pha dèm, xóm làng cô bác chị em không chừa. Nói lời vô ích dây dưa, ví giờ quý báo hết trưa đến chiều. Uống rượu sanh hại rất nhiều, ham ăn mê ngủ nói điều chẳng kiên. Say sưa ngã gió đi xuyên, nằm bờ té bụi như điên khác nào. Loạn tâm cuồng trí mòn hao, nhiều người vì rượu biết bao hư nhà.
sang tham những của người ta. Mong sang đoạt được lòng tà mới ưng, nết sân nóng dần không chừng, toan làm hại chúng bâng khuâng trong lòng. Si mê tinh trà chẳng phòng, nghe đâu theo đó không thông chánh tà. Chẳng tin Phật Pháp cao xa, thầm thâm vi diệu bao la trên đời. Nếu con cố ý phạm lời, hoặc là vô ý lỗi thời điều trăng, hoặc suối kẻ khác bạo tàn, hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo, phạm nhầm ngũ giới thập điều, vì nhân thân khẩu ý nhiều lần sai, lỗi từ kiếp trước lâu dài, đến kiếp hiện tại miệt mài lắm phen, hoặc vì tà kiến đã quen, khinh khi tam bảo lòng bèn chẳng tin, cho rằng người chết hết sinh, phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay, hoặc phạm thường kiến tội dày, sống sao đến thác sanh lai như thường. Tội nhiều kể cũng không lường, vì con ngu dốt không tường phân minh. Dễ vui tam bảo hại mình, bởi nhân không thấu vô minh nghiệp tà. Cho nên chân chánh mới là, tối tâm chẳng rõ sang hoa thuở đầu, hóa nên khờ dại đã lâu, để cho hoàn cảnh mặc dầu kéo xoay. Khác nào bèo bị gió quay, linh đinh giữa biển giật giờ bờ sông, xét con tội nặng chập chồng, kiếp xưa cho đến hiện trong kiếp này, con xin sám hối từ đây. Nguyện cầu tam bảo đức dày độ cho, tội xưa chẳng hạn nhỏ to, con nguyện dứt cả chẳng cho thêm vào. Tâm lành dốc chí nâng cao, cải tà quy chánh chú vào Phật ngôn, cho con khỏi trốn mê hồn, đến nơi cõi Phật Thế Tôn gần kề. Thoát vòng khổ não tối nay, hưởng miền cực lạc mọi bề thảnh thơi. Ngày nay dứt bỏ việc trần, căn lành gieo giống chẳng rời công phu. Mặc ai danh lợi bung xu, con nguyện giữ hạnh người tu thoát trần. Trước là độ lấy bản thân, sau giúp quyến thuộc được phần tiêu diêu. Sám hối tội lỗi đủ điều, duyên lành điều cũng ít nhiều kết xây. Con xin hồi hướng quả này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho tường. Cùng là thân thích tha phương, hoặc đã khóa vãng hoặc thường hiện nay. Chúng sanh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng nài đâu đâu. Nghe lời thành thật thỉnh cầu, xin mau hội tụ lãnh thâu quả này. Bằng ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chúng mất ngay đến cùng. Thấy điều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thốt vòng nạn tai. Nguyện nhiều tăng chúng đức tài, đoạt thành thánh quả hoàn khai đạo lành. Nguyện cho Phật Pháp thạnh hành, năm ngàn năm chẳng phước lành thế gian. Cúi đầu lại trước Vũ Đài, con xin sám hối từ rầy ăn năn. Xưa nay lỡ phạm điều răn, do thân khẩu ý bị màng vô minh, gây ra nghiệp dữ cho mình, sát sanh hại Phật chẳng tình xót thương. Giết ăn hoặc bán không lường,
vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân. Oan oan tương báo cõi trần, trầm luân biển tối chịu phần khổ lao. Xét ra nhân vật khác nào, hại nhân nhân hại mắc vào trả vai. Lại thêm trộm sản cướp tài, con người cực nhọc hàng ngày làm ra. Lòng tham tính bậy lo ba, mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân, hoặc nuôi quyến thuộc xa gần, làm cho người phải lắm lần than vang. Tà dâm tội nặng muôn ngàn, liệu toan chức sách làm đàn chẳng ngay. Vợ con người phải lầm tay, mất trinh thất tiết phải tai tiếng đời. Xấu cha hổ mẹ nhiều lời, xa lìa chồng vợ rã rời lứa đôi. Vọng ngôn giả dối ngoài môi, chuyện không nói có rồi nói không. Dụng lời đâm thọc hai lòng, phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em. Mắng nhiếc chửi rủa pha dèm, xóm làng cô bác chị em không chừa. Nói lời vô ích dây dưa, ví giờ quý báo hết trưa đến chiều. Uống rượu xanh hại rất nhiều, ham ăn mê ngủ nói điều chẳng kiên. Say xưa ngã gió đi xiên, nằm bờ té bụi như điên khác nào. Loạn tâm cuồng trí mòn hao, nhiều người vì rượu biết bao hương nhà. Sang tham những của người ta, mong sang đoạt được lòng tà mới ưng. Nết sân nóng giận không chừng, toan làm hại chúng bâng khuâng trong lòng. Si mê tinh trà chẳng phòng, nghe đâu theo đó không thông chánh tà. Chẳng tin Phật pháp cao xa, thầm thâm vi diệu bao la trên đời. Nếu con cố ý phạm lời, hoặc là vô ý lỗi thời điều trăng, hoặc suối kẻ khác bạo tàn, hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo, phạm nhầm ngũ giới thập điều, vì nhân thân khẩu ý nhiều lần sai. Lỗi từ kiếp trước lâu dài, đến kiếp hiện tại miệt mài lắm phen. Hoặc vì tà kiến đã quen, khinh khi tam bảo lòng bèn chẳng tin. Cho rằng người chết hết sinh, phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay. Hoặc phạm thường kiến tội dày, sống sao đến thác sanh lai như thường. Tội nhiều kể cũng không lường, vì con ngu dốt không tường phân minh. Dễ vui tam bảo hại mình, bởi nhân không thấu vô minh nghiệp tà. Cho nên chân chánh mới là, tối tâm chẳng rõ sang hoa thuở đầu. Hóa nên khờ dại đã lâu, để cho hoàn cảnh mặc dầu kéo xoay. Khác nào bèo bị gió quay, linh đinh giữa biển giật giờ bờ sông. Xét con tội nặng chập chồng, kiếp xưa cho đến hiện trong kiếp này. Con xin sám hối từ đây, nguyện cầu tam bảo đức dày độ cho. Tội xưa chẳng hạn nhỏ to, con nguyện dứt cả chẳng cho thêm vào. Tâm lành dốc chí nâng cao, cải tà quy chánh chú vào Phật ngôn. Cho con khỏi trốn mê hồn, đến nơi cõi Phật Thế Tôn gần kề. Thoát vòng khổ não tối nay,
hưởng miền cực lạc mọi bề thảnh thơi. Ngày nay dứt bỏ việc trần, căn lành gieo giống chẳng rời công phu. Mặc ai danh lời bông xu, con nguyện giữ hạnh người tu thoát trần. Trước là độ lấy bản thân, sao giúp quyến thuộc được phần tiêu diêu. Sám hối tội lỗi đủ điều, duyên lành điều cũng ít nhiều kết xây. Con xin hồi hướng quả này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho tường. Cùng là thân thích tha phương, hoặc đã quá vãng hoặc thường hiện nay. Chúng sanh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng nài đâu đâu. Nghe lời thành thật thỉnh cầu, xin mau hội tụ lãnh thâu quả này. Bằng ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chúng mất ngay đến cùng. Thấy điều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thốt vòng nạn tai. Nguyện nhiều tăng chúng đức tài, đọt thành thánh quả hoàn khai đạo lành. Nguyện cho Phật Pháp thạnh hành, năm ngàn năm chẳng phước lành thế gian. Cúi đầu lạy trước Bồ Đài, con xin sám hối từ rầy ăn năn. Xưa nay lỡ phạm điều răn, do thân khẩu ý bị màng vô minh, gây ra nghiệp dữ cho mình. Sát sanh hại Phật chẳng tình xót thương, giết ăn hoặc bán không lường, vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân. Oan oan tương báo cõi trần, trầm luân viện tối chịu phần khổ lao. Xét ra nhân vật khác nào, hại nhân nhân hại mắc vào trả vai. Lại thêm trộm sản cướp tài, con người cực nhọc hàng ngày làm ra. Lòng tham tính bậy lo ba, mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân, hoặc nuôi quyến thuộc xa gần, làm cho người phải lắm lần than van. Tà dâm tội nặng muôn ngàn, liệu toan chức sách làm đàn chẳng ngay. Vợ con người phải lầm tay, mất trinh thất tiết phải tai tiếng đời. Xấu cha hổ mẹ nhiều lời, xa lìa chồng vợ rã rời lứa đôi. Vọng ngôn giả dối ngoài môi, chuyện không nói có rồi nói không. Dụng lời đâm thọc hai lòng, phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em. Mắng nhiếc chửi rủa pha dèm, xóm làng cô bác chị em không chừa. Nói lời vô ích dây dưa, ví giờ quý báo hết trưa đến chiều. Uống rượu sanh hại rất nhiều, ham ăn mê ngủ nói điều chẳng kiêng. Say xưa ngã gió đi xiên, nằm bờ té bụi như điên khác nào. Loạn tâm cuồng trí mòn hao, nhiều người vì rượu biết bao hương nhà. Sang tham những của người ta, mong sang đoạt được lòng tà mới ưng. Nết sân nóng giận không chừng, toan làm hại chúng bân khuân trong lòng. Si mê tinh trà chẳng phòng, nghe đâu theo đó không thông chánh tà. Chẳng tin Phật Pháp cao xa, thầm thâm vi diệu bao la trên đời.
Nếu con cố ý phạm lời, hoặc là vô ý lỗi thời điều chăng, hoặc suối kẻ khác bạo tàn, hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo, phạm nhầm ngũ giới thập điều, vì nhân thân khẩu ý nhiều lần sai, lỗi từ kiếp trước lâu dài, đến kiếp hiện tại miệt mài lắm phen, hoặc vì tà kiến đã quen, khinh khi tam bảo lòng bèn chẳng tin, cho rằng người chết hết sinh, phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay, hoặc phạm thường kiến tội dày, sống sao đến thác sanh lai như thường, tội nhiều kể cũng không lường, vì con ngu dốt không tường phân minh. Dễ vui tam bảo hại mình, bởi nhân không thấu vô minh nghiệp tà, cho nên chân chánh mới là tối tâm chẳng rõ sang hoa thuở đầu, hóa nên khờ dại đã lâu, để cho hoàn cảnh mặc dầu kéo xoay, khác nào bèo bị gió quay, linh đinh giữa biển giật giờ bờ sông, xét con tội nặng chập chồng, kiếp xưa cho đến hiện trong kiếp này, con xin sám hối từ đây, nguyện cầu tam bảo đức dày độ cho, tội xưa chẳng hạn nhỏ to, con nguyện giúp cả chẳng cho thêm vào, tâm lành dốc chí nâng cao, cải tà quy chánh chú vào Phật ngôn, cho con khỏi trốn mê hồn, đến nơi cõi Phật Thế Tôn gần kề, thoát vòng khổ não tối mê, hưởng miền cực lạc mọi bề thảnh thơi. Ngày nay dứt bỏ việc trần, căn lành gieo giống chẳng rời công phu, mặc ai danh lợi bung xu, con nguyện giữ hạnh người tu thoát trần, trước là độ lấy bản thân, sao giúp quyến thuộc được phần tiêu diêu, sám hối tội lỗi đủ điều, duyên lành điều cũng ít nhiều kết xây, con xin hồi hướng quả này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho tường, cùng là thân thích tha phương, hoặc đã khóa vạn hoặc thường hiện nay, chúng sanh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng nài đâu đâu, nghe lời thành thật thỉnh cầu, xin mau hội tụ lãnh thâu quả này, bằng ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chúng mất ngay đến cùng, thấy điều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thoát vòng nạn tai, nguyện nhiều tăng chúng đức tài, đọt thành thánh quả hoàn khai đạo lành, nguyện cho Phật Pháp thạnh hành, năm ngàn năm chẳng phước lành thế gian. Cúi đầu lại trước Bồ Đài, con xin sám hối từ rầy ăn năn, xưa nay lỡ phạm điều răn, do thân khẩu ý bị màng vô minh, gây ra nghiệp dữ cho mình, sát sanh hại Phật chẳng tình xót thương, giết ăn hoặc bán không lường, vì lòng tham lợi quên đường thiện nhân, oan oan tương báo cõi trần, trầm luân biển tối chịu phần khổ lao, xét ra nhân vật khác nào, hại nhân nhân hại mắc vào trả vai, lại thêm trộm sản cướp tài,
con người cực nhọc hàng ngày làm ra. Lòng tham tính bậy lo ba, mưu kia kế nọ lấy mà nuôi thân, hoặc nuôi quyến thuộc xa gần, làm cho người phải lắm lần than van. Tà dâm tội nặng muôn ngàn, liệu toan chức sắp làm đàn chẳng ngay. Vợ con người phải lầm tay, mất trinh thất tiết phải tai tiếng đời. Xấu cha hổ mẹ nhiều lời, xa lìa chồng vợ rã rời lứa đôi. Vọng ngôn giả dối ngoài môi, chuyện không nói có rồi nói không. Dụng lời đâm thọc hai lòng, phân chia quyến thuộc vợ chồng anh em. Mắng nhiếc chửi rủa pha dèm, xóm làng cô bác chị em không chừa. Nói lời vô ích dây dưa, ví giờ quý báo hết trưa đến chiều. Uống rượu sanh hại rất nhiều, ham ăn mê ngủ nói điều chẳng kiêng. Say sưa ngã gió đi xiên, nằm bờ té bụi như điên khác nào. Loạn tâm cuồng trí mòn hao, nhiều người vì rượu biết bao hư nhà. Sang tham những của người ta, mong sang đoạt được lòng tà mới ưng. Nết sân nóng giận không chừng, toan làm hại chúng phân khuân trong lòng. Si mê tinh trà chẳng phòng, nghe đâu theo đó không thông chánh tà. Chẳng tin Phật pháp cao xa, thầm thâm vi diệu bao la trên đời. Nếu con cố ý phạm lời, hoặc là vô ý lỗi thời điều trăn, hoặc suối kẻ khác bạo tàn, hoặc nghe thấy ác lòng hằng vui theo, phạm nhầm ngũ giới thập điều, vì nhân thân khẩu ý nhiều lần sai. Lỗi từ kiếp trước lâu dài, đến kiếp hiện tại miệt mài thấm phen. Hoặc vì tà kiến đã quen, khinh khi tam bảo lòng bèn chẳng tin. Cho rằng người chết hết sinh, phạm vào đoạn kiến tội tình nặng thay. Hoặc phạm thường kiến tội dày, sống sao đến phát sanh lai như thường. Tội nhiều kể cũng không lường, vì con ngu dốt không tường phân minh. Dễ vui tam bảo hại mình, bởi nhân không thấu vô minh nghiệp tà. Cho nên chân chánh mới là, tối tâm chẳng rõ sai hoa thuở đầu. Hóa nên khờ dại đã lâu, để cho hoàn cảnh mặc dầu kéo xoay. Khác nào bèo bị gió quay, lên đinh giữa biển giật giờ bờ sông. Xét con tội nặng chập chồng, kiếp xưa cho đến hiện trong kiếp này. Con xin sám hối từ đây, nguyện cầu tam bảo đức dày độ cho. Tội xưa chẳng hạn nhỏ to, con nguyện dứt cả chẳng cho thêm vào. Tâm lành dốc chí nâng cao, cải tà quy chánh chú vào Phật ngôn. Cho con khỏi trốn mê hồn, đến nơi cõi Phật Thế Tôn gần kề. Thoát vòng khổ não tối nay, hưởng miền cực lạc mọi bề thảnh thơi. Ngày nay dứt bỏ việc trần, căn lành gieo giống chẳng rời công phu. Mặc ai danh lời bông xu, con nguyện giữ hạnh người tu thoát trần. Trước là độ lấy bản thân, sao giúp quyến thuộc được phần tiêu diêu. Sám hối tội lỗi đủ điều,
duyên lành điều cũng ít nhiều cách xây. Con xin hồi hướng quả này, thấu đến quyến thuộc nơi đây cho tường, cùng là thân thích tha phương, hoặc đã khóa vạn hoặc thường hiện nay. Chúng sanh ba giới bốn loài, vô tưởng hữu tưởng chẳng nài đâu đâu. Nghe lời thành thật thỉnh cầu, xin mau hội tụ lãnh thâu quả này. Phần ai xa cách chưa hay, cầu xin thiên chúng mất ngay đến cùng. Thấy điều thọ lãnh hưởng chung, dứt rồi tội lỗi thoát vòng nạn tai. Nguyện nhiều thanh chúng đức tài, đọt thành thánh quả hoàn khai đạo lành. Nguyện cho Phật Pháp thạnh hành, năm ngàn năm chặn phước lành thế gian.